Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mình ngủ dậy, hôm nay ngủ dậy rất sớm, 6 giờ sáng mình đã dậy rồi. Và mình đánh răng rửa mặt này nọ xong thì bây giờ khoảng tầm 7 giờ. Bây giờ thì mình sẽ đi ngắm ruộng bậc thang. Ruộng bậc thang rất là đẹp, ruộng bậc thang ở đây giống như là kết hợp giữa Tây Bắc, Đông Bắc Việt Nam với lại kết hợp với lại Bến Tre vậy đó. Tại vì có rất là nhiều dừa xen lẫn trong những cái ruộng bậc thang. Xong rồi mình sẽ dẫn mọi người đi vòng vòng kiếm đồ ăn sáng. Xong rồi mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan những cái ngôi đền rất là nổi tiếng và linh thiêng ở Bali nữa. Giờ nha, tới đó xong rồi tôi sẽ quay lại chia sẻ mọi người. Lát nữa còn đi kiếm đồ ăn sáng nữa. Trong khách sạn nơi mình ở họ còn có cái khu lớn này nè, để dành cho khách muốn ở phòng bình thường. Còn cái khu mình ở ngoài kia là cái kiểu giống như là biệt thự biệt lập. Và có những cái biệt thự lớn dành cho gia đình 4-5 người nữa. Chỗ mình thì chỉ dành cho có 2 người thôi. Ở Bali mọi người sẽ nhìn thấy có những bức tượng, những gốc cây họ hay quấn những cái tấm khăn xung quanh, những cái tấm xà rông xung quanh như vậy. Thì mọi người có để ý là trên đây họ đang có cái hoa văn trắng đen không? Trắng đen tượng trưng cho cái sự đối lập cân bằng trong cuộc sống của người Bali. Màu trắng tượng trưng cho cái thiện, cho ánh sáng, màu đen tượng trưng cho cái ác và bóng tối. Mọi người có thấy không? Bây giờ là 7 giờ mấy sáng và hàng quán này nọ người ta cũng chưa mở cửa, đóng cửa hết trơn à. Và dọc hai bên đường cũng rất là ít những cái nơi bán đồ ăn sáng. Ít lắm luôn. Cho nên nãy giờ chạy một đoạn rất là dài mà mình thấy hầu như không có ai bán đồ ăn sáng trên đường hết. Cho nên thôi giờ tranh thủ chạy qua chỗ ngắm ruộng bậc thang luôn. Rồi ăn sáng mình cứ tính sau. Nè, đóng cửa hết trơn, chỉ có một vài cửa hàng mở cửa, còn lại người ta đóng cửa hết. 7 giờ mấy 8 giờ đó chứ đâu phải là sớm lắm đâu. Ủa dán teo luôn, không có xe luôn nè. Mọi người có thấy chiếc xe trước nó xì khói ra không? Giờ chiếc xe đó mà đã tạo nên một khung cảnh rất là lãng mạn và nên thơ giống như là sương mù sáng sớm. Ủa nó khét nghẹt à, nghe mùi tỏi xăng cái nhớt không à? Mình sẽ đi vào trong đây mua vé trước đã, xong rồi sẽ đi bộ lại đàn ruộng bậc thang. Ở đây mọi người có thấy một cái bảng không? Cấm Gojek, cấm Grab, cấm Uber, cấm tất cả những cái taxi online. Họ chỉ cho taxi truyền thống đậu thôi. Mình thấy rất nhiều nơi công cộng ở Bali họ để cái bảng như vậy. Mình vừa mua vé ở đây. Vé là 10.000 rupiah cho một người vào tham quan ruộng bậc thang. Ở đây cái gì họ cũng bán vé hết trơn nha. Và được cái là họ có hóa đơn rồi có giấy tờ rõ ràng. 10.000 rupiah thì khoảng tầm 17.000 tiền Việt Nam mình. Giờ mình sẽ đi bộ lên phía trước khoảng tầm 200 m nên sẽ tới ruộng bậc thang rồi. Đây là lối đi vô hả? Ủa có ai xếp vé? Ủa sao không ai xếp vé mình hết vậy? Ủa mình có bị hốm vậy? Đáng lẽ chắc là do mình đi sớm quá nên chưa bán vé chưa hoạt động. Mình nghe thấy có một chiếc flycam đang bay ở trên trời, không biết của ai. Trời ơi, sao tôi thấy nó cũng có gì đẹp đâu mà người ta khen như vậy, trong hình sao ảo vậy. Đi ra đây thì thấy nó cũng được thôi à. Chứ ông xuất sắc lắm. Ruộng bậc thang ở Việt Nam mình cũng xuất sắc hơn nhiều. Ở đây họ có đặt rất là nhiều cái chỗ mà mọi người chụp hình như vậy. Vô ngồi chụp hình với cái trái tim. Lúa trụi lủi à. Chắc là do chưa có trồng. Wow, se ve super padre. Mọi người ơi, bây giờ là họ đang bắt đầu dẫn nước từ trên suối vào trong ruộng và họ trồng cái đợt mới. Chứ đợt này là nó trụi lủi rồi. Tôi đã nói là cái đợt đi này của tôi là nó không có hên. Chỗ nào mà có lúa thì chỗ đó nó trụi lủi à. Không thể hiểu được luôn. Bây giờ tôi sẽ thuyết minh trong tưởng tượng nha. Mọi người cũng ráng tưởng tượng với tôi nha. Khi mà cái đồng lúa này nó có lúa thì mọi người sẽ thấy là mấy cái lỗ này nè nó sẽ xanh lè và cả một vùng nó xanh mát.
rồi xen lẫn là những cái cây chuối, cây dừa. Nó tạo ra một cái khung cảnh lai lai giữa Tây Bắc, Đông Bắc Việt Nam mình với lại Bến Tre. Đó, mọi người tưởng tượng nha. Mọi người thấy đẹp không? Còn bây giờ thì lúa nó không có nhiều. Không phải là không có nhiều nữa mà không có cây lúa nào hết nè. Để zoom ra lại nè. Đó, họ đang bắt đầu dẫn nước vô từng cái ruộng bậc thang như vậy để mà trồng cái đợt mới. Nên bây giờ nó trụi lủi, nó chỉ có nước thôi. Ở Tây Bắc hoặc là Đông Bắc Việt Nam mình nó sẽ có một mùa gọi là mùa đó gọi là mùa mà nước đổ á, là bà con sẽ dẫn nước vào trong khắp cái ruộng bậc thang và nhìn nó giống như những cái tấm gương nhỏ nhỏ xếp lên nhau, rất là đẹp. Còn ở đây thì mình thấy ruộng người ta làm cho du lịch, cho nên thành ra những cái thửa ruộng nó cũng nhỏ nhỏ chứ nó không phải là một cái thửa ruộng lớn trên những cái bậc thang. Và cái khu này thiệt ra nó cũng chỉ là một cái hẻm thung lũng nhỏ thôi. Mọi người ơi, mọi người có thấy cái trái dừa nó đang mọc cây không? Thiệt sự nó không phải là cây dừa đâu mà là cây lá dứa người ta trồng trong cái trái dừa khô. Ôi nhìn đi chăng trái dừa nó đang bị mọc mầm ha. Bên kia mới là cây dừa thiệt nè. Đó, còn đây là cái lên cây lá dứa. Nhìn hết hồn mình cứ nghĩ ủa sao nhiều dừa người ta trồng dọc dọc đấy, không phải là cây lá dứa đó. Nhìn tới nhìn lui thì thiệt ra mình cũng không biết là có nên đi sâu vô đó nữa hay không. Tại vì không có cái chỗ nào mà có lúa hết. Thôi mình sẽ bay một ít flycam lên xem thử. Mọi người chờ anh tí nha. Mới sáng sớm mà mình thấy có vẻ không được thuận lợi cho lắm. Thật ra cái chỗ này là họ làm ruộng bậc thang để họ làm du lịch, cho nên nó cứ lúa tàn là họ trồng tiếp, lúa tàn là họ trồng tiếp, chứ nó sẽ không có theo mùa nào cả. Thành ra rất là khó để biết chỗ này còn lúa hay không để mình tới. Nhưng mà không sao, chỗ này nó cũng khá gần cái nơi U4 mà mình ở nên cũng không mất nhiều thời gian. Bây giờ mình sẽ đi ăn sáng, đã đói bụng quá. Chỉ có đồ ăn mới có thể mang lại hạnh phúc và xoa dịu những nỗi đau thôi. Mọi người chờ anh tí nha, chạy qua anh kia ăn cái đã, tôi cũng đói quá trời đói rồi. Sắp được ăn rồi, sắp được ăn rồi. Đây ạ. Đây là nơi tôi sẽ ăn sáng. Bên đây cũng có ruộng bậc thang mà cũng tụi lủi luôn. Biết vậy hồi sáng vô đây luôn cho rồi. Ở đây cũng có ruộng bậc thang. Ê, mấy cái bức tượng kìa, nhìn phồn thực dễ sợ. Ngoài kia có một cái chòi nhỏ ở phía sau trái tim, mọi người thấy không? Có cái chòi nhỏ cho mình có thể chỉ đuổi con gà, mình có thể ngồi đó mà ăn. Mát quá. Ê, nhìn cái view là hết rồi nha. Và bên kia ngồi. Bên đây là bàn người ta đã đặt hết trơn rồi. Mình sẽ qua bàn bên kia. Ơi. Hello. Oh, chicken. Can we stay? 2 person. Yeah, you can sit down in here. Where we can sit? Anywhere. Anywhere. I see research. It's okay, you can sit. Yeah. Thank you. Yeah? Yeah. I think In the middle? đây, middle. Wow. Nước uống thì từ 20, 30, 35 rupia một phần.
Còn đồ ăn thì nó sẽ dao động khoảng tầm 7-80 cho tới khoảng không, dưới 100 luôn á, dưới 100.000 rupiah. Đồ ăn sáng của tôi hôm nay là một phần cá ngừ satay. Satay thông thường mọi người sẽ thấy làm từ thịt gà, thịt bò hoặc là thịt heo, chứ ít khi thấy làm từ hải sản. Nhưng mà ở Bali á, vì xung quanh là biển cho nên người ta cũng làm luôn cả satay từ hải sản luôn, nhất là các loại cá biển. Và ở đây là mình kêu ra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 xiên satay làm từ cá ngừ. Ở đây lúc nào họ cũng sẽ có một xíu cái hành tím phi ở trên mặt cơm như vậy, là một trong những gia vị yêu thích. Như Việt Nam mình một số món ăn á bắt buộc cũng phải có hành phi. Thành ra là mình mới thấy là cái mùi vị hành phi nó khiến cho mình cảm thấy rất quen thuộc. Satay ở Bali sẽ rất khác satay ở Thái Lan mà mọi người hay ăn, tại vì họ sẽ làm một cái lớp sốt rất là dày. Sốt này thông thường sẽ có đậu phộng trong đây. Mình sẽ ăn thử cái xiên đầu tiên nha. Cái phần cá ngừ này họ dùng cái phần thịt trắng của cá ngừ. Các bạn sẽ thấy có cả satay thịt cá ngừ nhưng mà nó sẽ hơi màu đen á, là vì họ dùng cái phần thịt đen. Thịt cá thơm nha. Cá ngừ vị rất là bùi. Phần sốt ở trên thì lại béo béo, hơi cái vị ngọt ngọt của đậu phộng. Cá thì họ ướp một xíu muối á. Không, mình nghĩ đây là cái vị mặn tự nhiên của cá ngừ á. Phần thịt trắng cá ngừ á, ăn thì nó sẽ bớt đậm hơn. Thông thường ai mà thích ăn cái vị mà nhẫn đậm đậm á, thì thường họ sẽ ăn cái phần thịt đen. Và một phần nữa để ăn chung với cơm, đó là cà ri gà. Cái chén cà ri gà dễ thương, đúng nghĩa là ăn sáng luôn á. Nó vừa đủ để ăn vừa bụng chứ không phải là no. Cà ri hơi mặn, ít cái vị ngọt lắm và nó hơi lỏng. Thông thường mình thấy cà ri của Indonesia cũng như Malaysia nó sẽ hơi đặc, là vì mọi người sẽ dùng tay để mà ăn cà ri với cơm á, thì đặc như vậy thì mình mới dễ ăn. Nhưng mà ở đây họ lại làm lỏng giống như một cái loại súp hơn. Và trong đây nó sẽ có cái mùi béo béo của nước cốt dừa. Có cái mùi ám ảnh, đó là mùi nghệ. Cái nước ép nghệ trong đây rất rõ và thoang thoảng một xíu mùi hạt ngò và cái mùi hạt thì là. Thôi mình sẽ ăn thử cái miếng gà trong đây. Trong đây mình thấy có gà nè, có cà rốt nè, rồi đậu nè. Ăn thử gà coi, trời ơi gà gì sắc nhỏ xíu vậy trời. Miếng gà nhỏ xíu luôn, bỏ miếng cơm lên trên nha. Hồi nãy tôi tưởng nó đồ ăn nó nhiều cho nên tôi kêu có 2 phần. Nhưng thiệt ra ăn xong cảm thấy dường như chưa ăn gì cả, nên vẫn chưa có đủ hạnh phúc, chắc tí xíu nữa mình sẽ lại đi ăn tiếp. Bây giờ thì mình sẽ ngồi đây một xíu, xong rồi hóng gió. Ở đây gió rất là mát ngay cái khe núi á. Và uống nước. Nước này là nước cam. Nước cam ở Bali á, nó sẽ giống như là cái cam mật hoặc là cái cam xoàn ở Việt Nam mình dắt là vậy đó. Mọi người qua đây có thể uống thử. Họ sẽ pha chung với lại cái đường mật. Cái đó gọi là mật cọ, đường cọ, nên uống vào cái vị nó ngọt ngọt thanh thanh rất là đặc trưng. Chảy tùm lum. Mọi người có thấy đây là cây lá dứa này, nó bự chà bá lửa luôn. Wow. Mọi người coi cái bàn tay của mình này nha, và cái cây lá dứa rất là thơm. Và cái lá nó cũng hơi cứng, có hơi gai một xíu. Thơm phức à, và nó trồng ở trên cạn luôn, chứ không có nhất thiết là phải trồng ở dưới chỗ ẩm hay là mé mương giống như ở Việt Nam mình. Thơm lắm nha, dò ra thơm phức à. Hèn chi thi thoảng mọi người đi trên đường mọi người sẽ thấy cái mùi lá dứa rất là thơm, là do bà con có thể là đang chặt cái lá dứa ven đường á, thơm phức. Mà cây lá dứa này nó bự thiệt, bự cao hơn cả mình luôn, bự gấp chắc 10-20 lần cây lá dứa ở Việt Nam á. Ở đây là cái nơi mà người ta cũng có bán cà phê chuồng giống như ở Việt Nam mình, nhưng mà hiện ra hồi xưa á, mình thấy tò mò mình cũng hay đến coi và uống thử. Nhưng mà mình thấy cái việc mà bắt mấy con chuồn nó ăn thật nhiều hạt cà phê để nó đi ị ra để mà mình lấy cà phê để ăn, nó giống như một việc hành hạ động vật á, cho nên gần đây mình sẽ không có đi đến những cái nơi đó nữa.
Dạ. Mình sẽ mua vé ở đây. Người lớn là 60.000 và tiền gửi xe nữa là 3.000 cho xe mô tô. Trẻ em thì có 30.000 thôi. Tanalot, một trong những ngôi đền rất là linh thiêng và nổi tiếng ở Bali. Mọi người thấy không? Nằm trên một hòn đảo. Bây giờ thì mình sẽ đi lên phía trên kia, ngôi đền Tanalot, một trong những ngôi đền linh thiêng nhất ở Bali, và nó nằm ở trên một cái hòn đảo cách bờ gần thôi. Nhưng mà điểm đặc biệt ở đó là khi mà thủy triều xuống thì người hành hương có thể đi bộ qua bên đền, còn nếu thủy triều lên thì mình phải đi tàu đi bè qua. Yeah. Yeah. Bây giờ mình sẽ đi theo cái hướng mũi tên chỉ này. Để mà đến được đền Tanalot thì mọi người phải đi qua một cái đoạn đường dài cả gần cây số, và họ bán rất nhiều đồ lưu niệm. Rất là hay á, họ bắt mình đi vòng để mình nhìn thấy tùm lum đồ lưu niệm xung quanh. Để ít nhiều gì mình cũng sẽ để mắt và mua một cái gì đó. Phía trước mặt mình đã là cái cổng chia đôi của đền Tanalot rồi. Rất nhiều người đang đứng phía dưới cổng để chụp hình, nên đi mình phải né người ta ra một xíu. Dưới kia cũng có một cánh cổng chia đôi nữa, và rất nhiều cánh cổng chia đôi như vậy ở dưới. Thật ra cánh cổng chia đôi này ở Bali mọi người sẽ hiểu giống như là cái sự hòa hợp lẫn đối lập giữa bóng tối và ánh sáng, giữa cái thiện cái ác, và sự sinh sôi nảy nở và cái chết vậy đó. Tại vì người Bali họ rất tin vào những cái điều mà mang tính cân bằng. Khi mà hồi xưa trong truyền thuyết của người Bali á, thì họ nói cái cánh cổng chia đôi này tượng trưng cho một ngọn núi. Mọi người có thấy ghép lại thì nó sẽ thành giống như hình ngọn núi không? Và nó là ngọn núi Meru trong truyền thuyết ở Ấn Độ, kết nối giữa tâm trái đất và thiên đàng. Các vị thần trong đạo Hindu họ sẽ ngự ở trên đỉnh núi đó theo cấp bậc từ cao tới thấp, mà họ sẽ ngự ở từng tầng khác nhau của đỉnh núi. Sau đó thần Shiva, vị thần hủy diệt trong thần thoại của Hindu, thần đã mang ngọn núi Meru đó về Bali và chia đôi, dùng sức mạnh của mình chia đôi cái ngọn núi đó làm hai, thành cái cổng đối xứng mà mọi người hay nhìn thấy ở Bali. Anh này anh đang bán một con diều hình chiếc thuyền, mọi người có thấy cái cuộn dây ở trong không? Chiếc thuyền nó có thể bay thiệt được không á? Ê, con thuyền này nó bay được thiệt, xuất sắc luôn. Xuất sắc vậy, tôi không tin mà vậy nó bay thiệt được kìa. Tôi chỉ nghĩ ở đây gió lớn mới bay. Rồi rụng rồi. Thấy là hôm nay sóng rất lớn không? Và phía bên kia chính là ngôi đền Tanalot. Thông thường nếu mà thủy triều xuống á thì người ta có thể đi bộ được qua để mà lên trên ngôi đền đó. Mà ngôi đền đó chỉ dành cho những người theo đạo vào thôi, chứ còn mình mà dân ngoại đạo hoặc là khách du lịch thì chỉ được phép đứng bên ngoài cổng nhìn vô. Sóng lớn quá và bà con tới đây chụp hình nhiều lắm luôn á. Wow. Sóng lớn lắm luôn. Và mọi người thấy bọt sóng á, nó tạo thành một cái lớp màng sương mỏng luôn. Chị này đang cầm máy quay phim cho chị kia. Yeah, mình cùng đi du lịch. Dễ thương quá. Nhưng mà cũng vui ha. Nhiều cái mà mình đi du lịch với bạn bè mà mình kiểu chụp hình như vậy nó cũng vui. Nhiều người thì hay nói là sống ảo, như mình thì mình thấy mình thích cái gì mình cứ làm thôi, đâu có sao đâu. Miễn là không hại tới người khác là được. Gió ở đây rất là mát và sóng rất là lớn. Mọi người nhìn thấy ngôi đền Tanalot không? Ngôi đền này thật sự năm 1980 nó đã bị một phần sụp đổ, cho nên chính quyền họ đã bắt đầu công tác bảo tồn.
Và 1/3 ngôi đền này, 1/3 cái hòn đảo ngoài biển này nó đã được phục dựng, chứ nó không phải là tự nhiên. Nhưng mà mọi người nhìn vô mọi người đâu có biết là phục dựng đâu. Đây, nhìn kỹ hơn nha. Nhìn vô thì mình vẫn thấy nó rất tự nhiên và nó như là những cái hòn đảo bình thường. Trời ơi, gió quá trời gió. Cái chú bán con diều bằng thuyền kia, chú vẫn đi rao hàng. Chú đi rao hàng khắp nơi. Đó, trời ơi, con diều lại bay kìa. Chẳng lẽ giờ tôi mua một con tôi xếp tôi bỏ vô máy bay về nhà tôi chơi trời. Chỉ sợ một cái là gió lớn nó mới bay thôi, chứ gió nhỏ tôi nghĩ chứ không bay nổi đâu. Mà thấy nó cứ lượn lạng lạng á. Hai bạn này lại tiếp tục quay. Có bạn thân để làm gì? Có bạn thân để chụp hình chung những lúc như vậy chứ làm gì đâu. Vui ha. Mình sẽ đi dọc qua mấy bên đây để mà mình nhìn được cái con đường mà dẫn vô trong ngôi đền. Ôi trời ơi, đông khách quá đi. Thường thì thủy triều xuống thì mình mới có cơ hội nhìn được cái con đường đó. Bây giờ thì nước đang lớn mà sóng cũng lớn nữa, cho nên là cơ hội được nhìn thấy con đường đó bây giờ đang rất là mỏng manh. Trong những ngôi đền của người Hindu ở Bali thì họ quan niệm rằng không được phép sinh sống, không được phép ăn uống, không được phép ở trong đền, chỉ được phép cầu nguyện trong đền. Vậy nên các bạn sẽ thấy những ngôi đền này là hoàn toàn không có người ở, và chỉ có người dân địa phương họ đến vào những ngày những giờ trong ngày để họ đến họ dâng lễ, họ cúng kiến, họ tu bổ, chứ hoàn toàn không được phép ở lại trong đó, ngủ lại trong đó. Mọi người có thấy con rắn này đuôi nó dẹp không? Đó là rắn biển đó, và rất là độc nha, nếu mà bị cắn vào cũng khá độc đó. Ở trong lỗ kia vẫn còn những con rắn khác. Đấy. Mọi người đến đây để cầu nguyện và cầu xin sức khỏe và sự bảo vệ từ những con rắn biển này. Phía sau lưng mình có một cái nơi mà người ta để những cái con rắn biển. Những con rắn biển này tương truyền là cái khăn choàng của ngài Niratha. Ngài là người đã đến đây vào thế kỷ thứ 15 và cùng người dân đảo Bali xây dựng nên cái ngôi đền này. Ngôi đền này thì sẽ thờ thần biển để giúp cho người dân đảo Bali sẽ tránh được những cái tai ương từ biển. Và để bảo vệ ngôi đền, ngài Niratha đã dùng cái khăn rằn của mình để biến thành những con rắn biển. Và những con rắn này nó sẽ ở xung quanh ngôi đền này và nó bảo vệ, tránh ngôi đền khỏi những cái sự xâm hại, xâm lăng của những người có ý đồ xấu. Cho nên cái này giống như một cái tương truyền với nhau thôi. Nhưng ở đây thì người ta vẫn để những con rắn đó để cho khách du lịch, những người cầu nguyện họ có thể đến để họ xin những cái điều may mắn an lành từ con rắn. Người ta ngồi đó giống như là một cái việc mà người ta kiếm sống thôi. Mình có thể đến xem con rắn biển, sờ, cầu nguyện và gửi lại cho chú đó một ít tiền. Bây giờ thì mình sẽ đi qua mấy bên đây. Tình hình là hôm nay mình nghĩ là thủy triều không có rút đâu nên cái con đường sẽ khó mà xuất hiện. Tại vì bữa mình đi biển, đi ra cái đảo Benida thì chiều 5 giờ về thì nước nó còn lớn hơn lúc sáng mình đi. Với lại khi mà gần những cái ngày rằm, ngày trăng tròn âm lịch á, thì biển nó cũng sẽ lớn và nó động hơn so với bình thường. Mình đang dẫn mọi người đi ăn một món rất nổi tiếng ở đây, đó là món heo quay. Heo quay nguyên con nhưng mà mình chỉ được ăn một miếng. Trời ơi, bây giờ 5 giờ bắt đầu mở cửa. 5 giờ bắt đầu mở cửa mà mình thấy người ta xếp hàng xe đầy rồi nè.
Gửi xe hình như ở trên kia hoặc là ở dưới này nè, có một cái chỗ gửi xe dưới kìa. Thấy không? Có cái anh bảo vệ ở đây nè, ảnh mặc trang phục, đồng phục của quán và ảnh là người điều phối giao thông. Ảnh cầm cái cây, kiểu như là nếu mà đông khách thì chỗ này có thể sẽ kẹt xe luôn á. Giờ mình sẽ đi vô cái đường này, là đi vô trong tiệm. Đói muốn xỉu luôn á. Đâu có ai biết là cái quán rồi đúng không? Chỉ có cái cổng nhỏ xíu ngoài đường vậy thôi. Trời ơi, có một mùi thơm nồng nàn quyến rũ. Rồi kìa, có cái biển hiệu kìa. Một cái quán sâu trong hẻm. Nhưng lại rất đông người đến ăn. Nhưng mà 5 giờ mới mở. Và bây giờ bắt đầu có khách rồi. Món ngon nhất ở đây là heo quay. Heo quay thì gọi là baby grilling. Baby grilling. Baby grilling. Mấy bạn ở đây dễ thương quá. Mình đang chờ để gọi cái phần ăn của mình. Và các món khác được làm từ heo, như mọi người có thể thấy là có dồi heo, cà ri heo, một ít các loại rau. Ơi, có đó bỏ một đống ớt vô trong cái tô luôn. Yeah. Em go inside. Yeah. Thank you. Bạn kêu mình cứ đi vô trong coi. Wow, một con heo bự chà bá lửa luôn. Wow. À, bự lắm luôn á. Bên đây là những cái nồi súp này, họ đang nấu ở bên đây. Bên đây nữa nè, mọi người thấy không? Yeah. Campur. So difficult. Nasi campur. Việt Nam. Mọi người có thấy ở đây họ sắp nước suối nguyên bản không? Rất dễ hiểu. Tại vì cay quá chừng mà ăn xong rồi phải uống nước chứ sao. Thông thường ở Indonesia sẽ có những cái nơi rửa tay như vậy. Mọi người đến ăn thì có thể đến rửa tay. Tại vì thường những món truyền thống của người dân ở đây thì người ta sẽ dùng tay để ăn, chứ ít khi mọi người dùng muỗng nĩa hoặc là đũa lắm. Bây giờ trời đã buông chiều rồi và tôi đã được ăn rồi. Nhà hàng này đã mở được. Con xin lỗi chủ quán. Xin lỗi mọi người, có một xíu tai nạn. Nhà hàng này đã mở được 20 năm rồi. Và nhà hàng này đã mở được 20 năm rồi và nó nằm sâu ở trong con hẻm. Nhưng mà mọi người thấy là bắt đầu rất là đông khách. 5 giờ chiều mới bắt đầu mở bán. Và bây giờ là đúng 5 giờ mình đã có mặt ở đây. Giới thiệu với mọi người, đây là cái phần cơm heo quay của mình, gồm rất nhiều món trong này. Mọi người có thể thấy một dĩa cơm như vậy sẽ có 2 cái miếng da heo giòn, 2 miếng da heo, một phần thịt heo chiên, một phần đây là mỡ heo chiên giòn. Mặc dù là chiên giòn nhưng mà họ cũng đã ướp gia vị rồi. Đây là cái gì mọi người có thấy quen thuộc không? Lá khoai mì. Còn đây là củ cải, bắp cải họ xào chung với một số gia vị. Bên đây là thịt heo, cà ri heo. Còn bên đây là hồi nãy mình vừa mới ăn thử thì nó là kiểu giống như là cơm dừa chiên giòn và có một xíu ớt ở đây. Ở đây là thịt heo nè, đây là thịt ba rọi heo luộc. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái phần da heo trước nha. Cái da heo là nhìn hấp dẫn nhất. Mọi người thấy không? Mọi người nghe tiếng rớp không? Da heo rất là giòn nha. Thông thường á, mình ít khi ăn da heo là vì da heo ngoài tiệm họ bán á hay để nó bị lâu á nên da heo nó bị cứng. Mà da heo này là họ vừa mới nướng trong kia xong họ mang họ bán liền cho nó rất là giòn. Trong da heo họ vẫn cố tình họ để là một cái lớp mỡ mỏng xíu nên mình cắn vào mình thấy nó giòn mà nó vẫn béo.
Và hầu như cái da này các bạn sẽ không thấy cái vị gì nhiều đâu, nó chỉ có vị giòn là chính. Vì thông thường con heo này họ chỉ chét một lớp muối lên để họ nướng cho nó giòn và nó bong ra. Chủ yếu là gia vị họ nhét vào bên trong của con heo, còn bên ngoài thì là họ sẽ xử lý cho nó giòn. Có rất nhiều cách xử lý, có thể là dùng muối chà lên, hoặc có thể dùng giấm hoặc là chanh. Đó là bí quyết của quán, mỗi quán họ sẽ có cách dùng và kết hợp những cái đó lại với nhau. Mình sẽ ăn thử những phần khác trong đây. Mình sẽ lấy một miếng lá mì nè, để qua đây, lấy một xíu da heo, một xíu thịt heo và ăn chung với cơm. Một điều không thể thiếu là mọi người phải lấy một xíu dừa nạo chiên giòn và một miếng ớt nha, ớt cay lắm á. Rồi, ăn thử xem nó ra sao. Nó bị rớt. Thấy chưa? Nó còn sống. Rồi. Cái mùi nghệ trong đây rất rõ. Nghệ này riêng nè. Cái phần thịt heo chiên họ nêm cũng khá mặn. Có một xíu mùi thoang thoảng của lá mì. Cay quá. Tôi ở Bali được 3-4 ngày rồi mà cái vị cay của Bali tôi vẫn chưa có quen á. Tại vì ớt ở đây có một cái loại ớt rất cay. Bạn nào mà thích ăn riềng á, ăn nước cốt dừa hoặc là ăn ớt thì sẽ rất là thích đồ ăn ở đây. Tại vì cái vị cay và vị nồng của những cái gia vị đó rất là đặc trưng. Trong đây mình còn nghe một cái mùi thoang thoảng, như là mùi lá chanh đó, lá trúc. Tại vì lá chanh thì thường nó sẽ không có thơm bằng như vậy. Lá trúc giống như những cái món Thái mà mọi người hay ăn á, nó sẽ có cái mùi đặc trưng này. Đúng là đặc biệt thiệt. Nhưng mà rõ ràng nó cũng sẽ hơi dầu mỡ. Tại vì những cái món trên bàn đây, kể cả cái món cà ri heo, nó cũng khá nhiều nước cốt dừa. Thành ra khi mọi người ăn, mọi người sẽ cảm thấy nó hơi béo một xíu và nó cũng hơi ít rau. Cái bắp cải này nè, mặc dù nó là rau nhưng mà người ta xào với một đống sả, một đống ớt. Đây là bắp cải xào ở Bali. Có ớt, có hột tiêu, có tỏi, có hành tím, có đủ thứ gia vị luôn. Nó y chang một cái món mà kho chứ không phải là xào nữa. Mình sẽ để ở đây. Đây là phần mỡ heo chiên giòn. Mọi người thấy không? Họ đã ướp một cái xíu gia vị bên ngoài rồi, nên mình nhìn vào mình sẽ không phát hiện nó ra mỡ heo đâu. Cũng lại trộn nhiều thứ với nhau lại với nhau. Cái mỡ heo dù là mỡ nhưng mà vì họ đã thắng hết cái phần mỡ ra rồi cho nên nó khá là giòn, xốp và cứng. Da heo thì giòn, mỡ heo thì xốp cứng và đậm gia vị. Món này không có vị ngọt đâu, khá mặn. Cho nên bạn nào mà không ăn được mặn và cay á thì cái quán này sẽ không phù hợp đâu. Nhưng mà vì quán này là một trong những quán rất nổi tiếng của người địa phương ở đây, cho nên mình muốn thử một lần xem cái khẩu vị địa phương của người Bali thật sự nó ra sao. Thì đúng là ăn rồi mới biết, bá cháy luôn á. Chúng ta có một người bạn ở đây. Chúng ta có một người bạn ở đây. Chào em thích ăn phần nào? Giới thiệu với mọi người, đây là một biệt tài xin ăn. Mẹ tới từng bàn, mẹ gác cái cầm lên đùi người ta để cho người ta đưa đồ ăn cho mẹ ăn. Nhìn gương mặt rất là tội nghiệp. Mọi người có thấy thành phố ở bên Bali họ trồng rất nhiều cây xanh không? Và mình đang chạy ở một con đường trung tâm thành phố, nhưng mà mình cảm giác như mình đang chạy giữa rừng á. Cây xanh nhiều kinh khủng luôn. Ban ngày chắc chắn sẽ rất là mát, nhưng ban đêm thì nhìn nó hơi u ám một xíu ha. Mọi người ơi, mọi người có nghe mùi hải sản không? Bây giờ đã là 6 giờ rưỡi tối. Ngoài kia là biển nè. Và nãy giờ mình ngồi có xíu mà biển tối thui lùi rồi. Hôm nay trời khá gió và biển hơi động. Mình đang đi qua đây để ăn hải sản. Một quán hải sản kiểu cây nhà lá vườn và ngồi ngoài biển ăn.
Ôi thơm mùi hải sản nướng quá. Bên kia là tôm hùm. Mình đang xếp hàng để được vào đây gọi món. Yeah. Ở ngoài này mình đang thấy người ta đang bán cái gì đó. Đây là bắp nướng. Kia là bãi biển, sóng đánh ào ạt. Nhưng mà trời đất ơi, nó lạnh muốn xỉu luôn. Gió dữ lắm, gió. Cho nên tôi ngồi trong đây cho nó khuất khuất, chứ tôi ngồi đó một hồi tôi trúng gió luôn. Đã ra biển thì mình phải ăn hải sản đúng không? Mấy hôm nay ở Bali toàn là ăn mấy cái con ở trên rừng, trên núi không mà. Ít ăn hải sản, tại vì người dân Bali họ có một cái quan niệm như vậy. Họ thích những cái gì ở gần với núi, với rừng hơn. Và họ xem biển cả là một cái gì đó nó ghê sợ và nó không có gần gũi. Thành ra đồ ăn của truyền thống người Bali cũng rất ít hải sản. Cho nên là mấy hôm nay bị thiếu hải sản. Cho nên hôm nay mình đã kêu rất nhiều ở đây. Mọi người có thể nhìn thấy nè. Đây là phần này là khoảng 200 mấy rupiah dành cho 2 người ăn. Còn bên đây là một con tôm hùm tự nhiên luôn, nên nó không có size lớn, nó chỉ có size vậy thôi. Chỉ có tôm hùm nuôi thì mới size lớn. Bây giờ mà muốn ăn tôm hùm size lớn thì chỉ đi qua những cái nước mà kiểu không có đông dân số á, chứ ở châu Đông Nam Á của mình á thì thường tôm hùm tự nhiên không còn size lớn nữa, hiếm lắm. Đó là em tôm càng xanh. Hey, mọi người thấy không? Còn một cái càng màu xanh, họ nướng phía dưới, phía trên này chưa nướng nên càng nó chưa biến thành màu đỏ. Chứ thường nếu mà nướng chín thì càng màu xanh này cũng sẽ thành màu đỏ thôi. Họ chẻ làm hai ra, sau đó quết một xíu cái sốt tỏi nướng bình thường vậy thôi, đơn giản. Giờ mình sẽ lột em ra. Tôm càng xanh nên thịt tôm khá là chắc. Nhưng mà mình vẫn thích ăn tôm hấp hơn là tôm nướng nha. Tại vì tôm nướng á, dù sao nó cũng sẽ bị hơi khô. Chấm vào trong cái sốt hành tím này. Đây là cái sốt truyền thống của người Bali. Họ ăn với món gì họ cũng đều có sốt này cả. Cá này người Bali họ gọi là kakan. Thịt khá là mềm. Thịt nó giống như con cá hồng ở ngoài biển ở Việt Nam mình đó. Họ cũng quết chung một cái loại sốt là sốt tỏi ớt. Thành ra ăn con nào cũng nghe mùi tỏi thoang thoảng hết á. Tự nhiên mình ăn cái này mình lại thèm muối ớt xanh của Việt Nam mình ghê. Hoặc là muối tiêu chanh cũng được. Mấy cái con cá này mà có mấy cái muối đó là ăn bá cháy bùi chét luôn. Nhưng mà rất tiếc vì bên đây mọi người không có thích cái sốt đó. Chủ yếu là mọi người toàn làm sốt từ dầu dừa. Ơi người ta bắn pháo kìa. Kim. Wow. Sau khi thưởng thức xong pháo bông bất chợt thì mình ăn em sò điệp này. Sò điệp cũng khá là bự. Lại phết một đây một xíu cái sốt tỏi ớt. Chẳng hiểu sao người ta chỉ có một loại sốt duy nhất phết lên chất tất cả những em này. Lần này mình sẽ chấm vô cái sốt ớt này luôn. Sò điệp mình không thích lắm, tại vì cái vị nó không được tươi lắm. Thông thường con sò điệp này nó rất là dễ chết, cho nên người ta phải để đông lạnh đó. Đây là một em tôm hùm. Tôm hùm này là tôm hùm tự nhiên, cho nên nó sẽ hơi nhỏ, nó không có được lớn như là tôm hùm nuôi. Rồi. Tôm hùm này hồi nãy trong hồ còn tươi sống luôn. Và người ta bắt lên, người ta cân cho mình. Đây là cái con lớn nhất trong hồ rồi. Trời ơi. Mình dùng tay nên mình sẽ cẩn thận một xíu chứ không rất là dễ bị đâm vô tay.
Bẻ cái đuôi nó trước. Gỡ ra. Vì con tôm hùm đã được quết sốt tỏi ớt rồi, với lại hai cái sốt hồi nãy mình thấy không hợp khẩu vị của mình cho lắm, cho nên quyết định mình sẽ ăn không chấm sốt con tôm hùm này luôn. Thịt tôm rất là chắc và ngọt, nó sẽ hơi dai dai. Đúng là tôm hùm mà sống tự nhiên nó sẽ khác hẳn tôm hùm mình nuôi á, tại vì độ dai nó rất là rõ, mình nhai sực sực luôn á mà vẫn chưa đứt á. Quyết định không chấm sốt là một quyết định đúng đắn, tại vì cái mùi vị của tôm hùm vẫn được giữ lại mà nó không có bị mấy cái sốt mà này nó át đi. Sốt ở đây họ dùng nhiều gia vị, với lại có cái vị dầu dừa nó béo quá, nó át mất cái vị hải sản mất. Tiếp về hồi nãy mình kêu toàn tôm hùm thôi, mấy con này á nó được lượng á nhưng mà chất nó không bằng con tôm hùm. Mà không sao, đã thèm hải sản thì con nào ăn cũng được. Bây giờ mình sẽ tập trung tiếp ăn hết mấy em hải sản ở đây, nhưng mà tối về lại khách sạn nghỉ ngơi, ngày mai còn đi chơi tiếp. Hẹn gặp lại các bạn vào tập sau nha. Nhớ bấm like và chia sẻ nếu thích clip này. Chào tạm biệt, bye bye. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.